Năm 1235, khi Trần Quốc Tuấn mới lên năm 6 tuổi, cha ông là Trần Liễu có mối tị hiềm với vua Trần Thái Tông. Năm 1251, Trần Liễu lâm bệnh nặng. Trước khi qua đời, ông trăn trối: "Con hãy vì cha mà lấy lại thiên hạ, nếu không nơi chín suối cha cũng không thể nhắm mắt." Biết cha không quên hận cũ, thương cha, Quốc Tuấn đành gật đầu để cha yên lòng nhắm mắt. Nhưng ông không cho đó là điều phải và luôn tìm mọi cách để giải hòa hiềm khích trong gia tộc họ Trần. Cuối năm 1284, nhà Nguyên lại kéo hàng chục vạn quân lính sang xâm lược nước ta. Thế giặc mạnh như chẻ tre, vua Trần Nhân Tông là cháu Trần Thái Tông cho vời Quốc Tuấn về kinh đô. Vừa từ Vạn Kiếp về tới Thăng Long, đậu thuyền ở Bến Đông, ông cho mời thượng tướng Thái sư Trần Quang Khải, là con trai của vua Trần Thái Tông, đến cùng để bàn kế đánh giặc. Biết Trần Quang Khải ngại tắm, ông sai gia nhân nấu sẵn nước thơm và xin được trực tiếp tắm cho Thái sư. Ông tự tay cởi áo, dội nước thơm cho Quang Khải và thân mật nói đùa: "Hôm nay thật may mắn tôi được tắm hầu cho Thái sư." Quang Khải cũng kìm nổi xúc động đùa lại: "Tôi mới thật là người may mắn vì được quốc công tiết chế tắm cho." Sự chân tình của cả hai đã khiến nỗi hiềm khích bao lâu nay đã được xóa bỏ. Hôm sau, nhà vua cho mời hai người vào cung để bàn việc nước. Nhà vua băn khoăn nói: "Lần trước giặc Nguyên đã bị ta đánh bại, nhưng lần này quân của chúng đông và mạnh hơn trước gấp nhiều lần. Các khanh có kế gì để giữ yên xã tắc?" Hưng đạo vương Trần Quốc Tuấn trình bày kỹ mọi việc, từ việc trấn giữ biên thùy đến việc cắt cử tướng lĩnh chỉ huy các đạo quân. Ông mạnh dạn tâu với vua là nên mời các vị bô lão trong cả nước về kinh để bàn luận. Có sức mạnh nào bằng sức mạnh của trăm họ, anh em hòa thuận trên dưới một lòng, giặc kia dẫu mạnh đến mấy cũng phải tan. Nhà vua đồng ý nghe theo. Một sáng đầu xuân năm 1285, bô lão từ khắp mọi miền đất nước tụ hội về điện Diên Hồng. Vua quan nhà Trần đã tề tựu đông đủ. Nhà vua ốm hỏi, nhà Nguyên sai sứ giả mang thư sang xin mượn đường để đánh Chăm Ba, ý các khanh thế nào? Hưng đạo vương Trần Quốc Tuấn thưa ngay rằng cho giặc mượn đường là mất nước. Mấy trăm bô lão đồng thanh: không cho mượn đường. Nhà vua lại hỏi tiếp là ta nên hòa hay nên đánh. Cả điện Diên Hồng rung lên bởi tiếng hô của mọi người: nên đánh, sát thác. Nhờ trên dưới đồng lòng, vua tôi hòa thuận nên cuộc chiến đấu chống giặc Nguyên xâm lược đã thắng lợi hoàn toàn. Đất nước ta giành lại thanh bình, dân chúng yên ổn làm ăn. Cảm ơn các em đã theo dõi lắng nghe. Các em nhớ đăng ký kênh để ủng hộ kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các em.